Được rồi các bạn, cuối cùng thì tôi cũng có video hướng dẫn về việc giảm số lượng đa giác này cho các bạn. Mọi người đã yêu cầu tôi rất nhiều trên mạng xã hội, tin nhắn gửi đến mỗi ngày, hầu như là vậy. Và cuối cùng thì nó cũng ở đây rồi. Được rồi, chúng ta bắt đầu thôi. Đúng vậy các bạn, video này được yêu cầu rất nhiều. Mọi người liên tục yêu cầu nó hầu như mỗi ngày trên mạng xã hội, trên trang Facebook và trong bình luận của các video. Nhưng tôi đã không thể thực hiện được. Tôi đã nói với các bạn rồi, những ai theo dõi tôi trên mạng xã hội thì biết tôi đã bị bệnh nên không thể nói chuyện được. Một chuỗi việc giữa công việc và mọi thứ khiến tôi không thể làm được. Nhưng giờ thì nó đã ở đây rồi. Trước hết, việc giảm đa giác có tác dụng gì? Nó giúp ích chính xác cho việc mở mô hình trong Papercutter để khi chúng ta nhập mô hình vào Papercutter, nó sẽ không hiện lên dòng chữ thông báo rằng mô hình đó có từ 100.587 đa giác và sẽ mất rất nhiều thời gian để xử lý. Vì vậy có một số điểm quan trọng mà chúng ta cần cân nhắc trước khi cố gắng giảm đa giác. Điểm số 1 là không phải tất cả đa giác, ý tôi là tất cả đều có thể giảm được nhưng không phải mô hình nào trông cũng ổn hoặc không thể giảm nhiều như chúng ta mong muốn hoặc kỳ vọng. Điểm thứ hai là chúng ta phải ý thức được rằng khi giảm đa giác hoặc khi loại bỏ các đỉnh như cách tôi thường gọi, hay nói cách khác là loại bỏ các nếp gấp đi, mô hình sẽ bị mất chi tiết. Trong một mô hình 3D, lưới 3D càng có nhiều đa giác thì điều đó có nghĩa là mức độ chi tiết càng cao. Rõ ràng là đối với chúng ta, những người lắp ráp chúng trong Papercutter, mọi chuyện sẽ rất phức tạp nếu có một lượng đa giác quá lớn. Tất nhiên rồi, dù vậy vẫn có thể làm được, nghĩa là thực tế làm được. Tôi đã thấy các mô hình trên Papercutter mà họ hầu như làm với các đa giác nguyên vẹn của chúng mà không giảm bất cứ thứ gì cả. Họ vẫn làm được và tin tôi đi, chúng trông cực kỳ đẹp mắt. Nhưng đối với chúng ta, những người muốn tiết kiệm một chút công sức và bằng cách nào đó làm cho mọi thứ dễ dàng hơn, thì việc này rất có lợi. Và một điểm khác mà chúng ta cần cân nhắc khi giảm đa giác chính là điều tôi đã nói với các bạn ở video trước, đó là nhiều khi chúng ta có thể làm mất kết cấu texture hoặc có thể làm mất bản đồ hóa mapping. Do đó chúng ta cũng sẽ phải thực hiện lại việc bản đồ hóa lại kết cấu để mô hình trông đẹp mắt. Được rồi, vậy là sau khi đã làm rõ các điểm này, chúng ta hãy chuyển sang máy tính để tiếp tục bài hướng dẫn nhé. Được chứ? Chào mừng các bạn đã quay trở lại. Chúng ta đã sẵn sàng ở đây để bắt đầu bài hướng dẫn. Và để thực hiện bài hướng dẫn này, tôi sẽ dựa chủ yếu vào hai mô hình. Mô hình đầu tiên sẽ là ghi dâu. Và mô hình thứ hai sẽ là mô hình này. Mô hình nhiều cạnh tally có nhiều đa giác hơn một chút để cho thấy sự thay đổi rõ ràng hơn một chút. Vậy nên cái này, chúng ta sẽ bắt đầu. Nhân vật ghi dâu này thực ra thì cũng đã được giảm khá nhiều rồi. Ghi dâu này được chia sẻ cho tôi bởi một người theo dõi kênh. Và sự thật là tôi rất thích mô hình này và đang nghĩ đến việc phát triển nó trong những ngày tới để làm bằng giấy. Như tôi đã đề cập trong phần giới thiệu video, mô hình càng có nhiều lượng đa giác thì sẽ mang lại chất lượng chi tiết tốt hơn, nên cá nhân tôi rất thích việc các mô hình có nhiều chi tiết. Đôi khi tôi cũng thích một số mô hình dạng ít đa giác locally, nhưng mà cái này bây giờ phụ thuộc vào sở thích của mỗi người. Mô hình này tôi thấy không quá phức tạp để làm, tức là thực sự thì các đa giác của nó khá lớn, chúng là tùy thuộc vào kích thước cuối cùng mà ta sẽ áp cho mô hình. Nó không nên gây ra bất kỳ vấn đề nào cả. Nhưng dẫu vậy, chúng ta vẫn có thể giảm chúng thêm một chút nữa. Chủ yếu có 3 cách, hoặc không hẳn là chỉ có vậy mà là tôi chủ yếu sử dụng 3 cách để giảm các đa giác. Xin nói rõ, điều này không có nghĩa đây là những cách duy nhất, cũng không có nghĩa chúng là những cách chuẩn xác nhất. Tôi biết trong phần bình luận sẽ có người bảo tôi rằng không phải làm như vậy đâu. Nhưng đây là cách mà tôi tìm ra để giảm bớt một chút đa giác mà không phải hy sinh quá nhiều chất lượng của mô hình. Và vì các bạn đã liên tục yêu cầu đó, nên đây là video về mô hình này mà tôi sẽ cho các bạn xem.
Và vì các bạn liên tục yêu cầu nên tôi ở đây để chia sẻ nó với mọi người. Trước hết, chúng ta cần xử lý mô hình một chút. Và ở đây, điều duy nhất tôi thấy là nó có một lỗi nhỏ ở ngón tay. Nó bị hở ở phần này, có hai cách. Để thử khắc phục nó, cách đầu tiên, hãy xem liệu nó có ổn không, là gộp các đối tượng lại, và sau khi gộp xong chúng ta vào tab đối tượng Upgrade và chọn chỗ ghi là đóng tất cả các đỉnh Colossian và Tasashi. Nó báo rằng đã đóng được 10 đỉnh. Và như các bạn thấy ở đây, các đỉnh này đã được đóng lại, những đỉnh ở ngón tay. Vậy là chi tiết nhỏ đó đã được sửa xong. Tôi khuyên bạn nên thực hiện việc giảm đa giác khi mà bạn đã có. Khi bạn chắc chắn rằng mô hình sẽ giữ nguyên như thế này, không muốn thay đổi gì nữa, thậm chí khi bạn đã đặt nó vào tư thế mong muốn, ví dụ, tư thế này trông khá ổn. Ý tôi không phải tự nhiên nó thế, nhưng trông nó ổn. Có thể tôi cũng sẽ nảy ra ý định thay đổi đôi chút phần chân của nó, tôi không biết nữa, nhưng hiện tại cho những gì cần làm, sau này khi phát triển nó tôi sẽ xem có cần thay đổi một chút không, còn hiện tại cho việc chúng ta đang làm thì cứ để như vậy đi, nhưng như tôi đã nói, tôi khuyên bạn nên giảm các đa giác và thực hiện việc giảm đa giác sau khi bạn đã hoàn thành việc chỉnh sửa mô hình của mình. Thậm chí bạn cũng nên làm điều đó khi bạn đã tách các bộ phận ra, như trong các video trước tôi đã hướng dẫn. Việc này có mục đích là có rất nhiều trường hợp, ví dụ như có lẽ bạn muốn giữ mức độ chi tiết cao hơn ở khuôn mặt so với quần áo hoặc ngược lại, thì bằng cách đó nó có thể giúp ích cho việc giảm đa giác ở một số bộ phận nhất định mà thôi, chỉ ở những vùng được chọn. Nhưng được rồi, phương pháp đầu tiên tôi dùng ở đây là gì? Để giảm đa giác, phương pháp này chẳng có bí mật gì cả. Phương pháp tôi chủ yếu dùng để giảm đa giác là cái mà bản thân chương trình đã tích hợp sẵn. Nếu chúng ta vào tab đối tượng, ở đây nó ghi là giảm đa giác Reduce Polygon. Nhiều khi mọi người sợ tùy chọn này. Nếu ta làm theo cách tự động, ta sẽ nhận ra rằng nó chỉ đơn giản là làm biến dạng mô hình một cách kinh khủng, rồi người ta sẽ bảo không làm được đâu, cái này biến dạng không nhận ra nữa, nên thành ra nó chẳng giúp ích được gì. Nhưng thực ra tôi khuyên bạn nên sử dụng phương pháp chỉ định một con số cụ thể. Mô hình cụ thể này có 1602 đa giác, như tôi đã nói theo sở thích. Và kinh nghiệm của tôi thì nó không nhiều, nhưng nếu chúng ta có thể giảm chúng đi một chút, mà không làm giảm chất lượng mô hình thì sẽ tốt hơn. Thường thì tôi không đi thẳng, tôi sẽ thử giảm dần từng 10%. Ví dụ ở đây từ 1602 đa giác, tôi có thể giảm chúng xuống còn 1442. Tôi có thể giảm chúng về mức 80% có lẽ, và chúng sẽ còn 1282, mức 70%, sẽ còn 1135, và cứ tiếp tục như vậy. Tôi cứ thử dần, ví dụ, luôn. Bắt đầu với 90%, không bao giờ giảm quá mức 80%, hãy thử với mức 90%. Chính xác là 90%. Để có tổng số đa giác là 1443. Nếu các bạn kịp nhận thấy, đã có sự thay đổi, và tôi nhận ra rằng nó cũng không đến mức gọi là thay đổi quá lớn, chủ yếu chúng ta sẽ nhận thấy nó ở những phần này, những vùng có mắt và những thứ tương tự. Ở các vùng nhỏ hơn là nơi chúng ta bắt đầu thấy sự sụt giảm. Thấy rằng nó không giảm quá nhiều và không ảnh hưởng quá lớn. Vậy nên từ quay lại mức 100% của 1442 đa giác mà tôi đang có ở mức 100% và mức 9% này, tôi sẽ hạ thêm 10% nữa. Tôi lại hạ xuống mức 90% để còn lại 1298, tôi đưa lệnh thực thi là đồng ý, và ở đây thực sự chúng ta đã thấy sự thay đổi. Nếu chú ý kỹ, phần mắt của nó đã bị vuông lại và có một biểu cảm trông như đang hoảng sợ. Vậy ở đây ta thấy với lần giảm đầu tiên chỉ ở mức 10% thôi.
Các phần này coi như đã bị loại bỏ. Và cả những phần tóc ở đây nữa, những phần này có thể hơi phiền phức khi lắp ráp mô hình. Những phần nhỏ nhất đã biến mất, phần miệng ban đầu vốn dĩ đang hơi khép lại, thì khi làm vậy, miệng nó bị hở ra một chút, phần răng cũng thế. Ở phía dưới có răng nên chúng đã bị biến dạng, nhưng điều này sẽ giúp chúng ta dễ dàng hơn rất nhiều. Rất nhiều trong việc mở mô hình. Nếu áp dụng thêm một lần nữa, như trước đó, ta thấy rõ ràng là nó hoàn toàn trở nên vô dụng. Vậy nên thực sự là nó không còn hiệu quả nữa, nó có thể hiệu quả trong khía cạnh quần áo hoặc những thứ tương tự. Ở những phần đó nó không bị giảm đi nhiều. Nó không bị giảm nhiều và nó có thể hoạt động được. Vậy nên, ví dụ như ở đây chính là điều tôi đã nói với các bạn. Chẳng hạn như tạo khuôn mặt thành một đối tượng mới. Phần răng. Được rồi, trong trường hợp này đối với những gì chúng ta sắp làm, thực ra phần răng không có ích gì cho chúng ta cả, vậy nên chúng ta sẽ xóa chúng đi. Nếu không, sau này khi chúng ta đang mở mô hình, chúng sẽ gây vướng víu cho chúng ta, vậy nên hãy xóa những đa giác này đi. Những đa giác này hoàn toàn không giúp ích được gì cả, mấy đa giác này tất nhiên cũng nằm trong tổng số lượng đa giác mà Tape Accuser sẽ đưa ra khi nó báo cho chúng ta biết mình có một lượng 10 đa giác và sẽ mất rất nhiều thời gian để lắp ráp chúng. Nó cũng tính luôn cả những cái này, vì vậy chúng ta nên xóa đi để nó không tính vào trong tổng số. Cái này cũng không, cái này cũng không. Cũng không, cũng không. Cái này cũng không có tác dụng gì. Những cái đang bị ẩn này không có tác dụng, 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 không có tác dụng. Đây chính là lúc mà tôi bảo chúng ta cần phải xử lý một chút với các mô hình để thực sự. Nếu không thì phải chỉnh sửa toàn bộ các phần này, toàn bộ các mặt này, các đỉnh và đa giác này, những thứ không mang lại lợi ích gì nhưng ngược lại thì chúng lại đang hiện diện trong thế giới mà chúng ta đang sống. Trong môi trường này, chúng hiện diện trong mô hình, vì vậy Tape Accuser có sẵn trong tính năng của nó khi chúng ta nhập mô hình vào, nó có một số tùy chọn giúp xóa các phần này đi, kiểu như xóa các đỉnh này, các đa giác này, nhưng không phải lúc nào. Tức là không phải lúc nào nó cũng xóa một cách chính xác, thế nên tốt nhất là xóa chúng ngay từ đầu, ngay trên mô hình. Thậm chí chúng ta cũng có thể xóa một phần của mắt. Thực ra những đa giác nằm ở phía sau này nữa. Để tôi bật cái này lên xem sao. Như thế này để xem còn chỗ nào nữa không. Tôi có cảm giác mình đang bỏ quên một số chỗ. Ở đây tôi cảm thấy có cái này, không phải, cái này là từ phần phía sau của chiếc mũ bảo hiểm, đúng vậy. Vậy là chúng ta đang nói đến việc thậm chí có thể xóa các đa giác của 1742 hình như chúng ta đang có. Hãy cố gắng giảm nó xuống, mức tối thiểu có thể, cả phần mắt nữa. Chúng ta cũng có thể xóa mắt vì thực ra cái này không có tác dụng gì cho chúng ta. Ít nhất là hai hàng đa giác đầu tiên này không giúp ích gì cả. Chúng ta sẽ xóa những cái này đi. Cách này coi như là một hình thức thủ công để xóa các phần này của mô hình, những phần không có ích gì cho chúng ta. Phía bên kia, nhưng ở đây nó không cho tôi nhìn rõ. Để xem, đợi tôi chút, để tôi xem nào. Xem nào. Cái này chúng ta cho vào một đối tượng mới rồi ẩn nó đi. Đối tượng mới rồi ẩn đi, ok.
Và bây giờ tôi đã có thể nhìn thấy những gì tôi muốn xóa. Chính là cái này, cái này, cái này, cái này. Xong rồi, bây giờ những cái mà chúng ta đã ẩn là hai cái này. Hãy đưa chúng trở lại trạng thái. Và cái mũ bảo hiểm nữa, chúng ta cũng đưa nó về trạng thái ban đầu. Vào lúc này, xong rồi, ở đây, tôi đã quay lại. Tôi cắt video một chút, tôi quay lại để hoàn tất các thay đổi và tránh xóa các đa giác này và cái này, những cái mà tôi thực sự cần. Được rồi, đó coi như là một cách để xóa đa giác bằng tay. Điều tôi vừa nói với các bạn chính là việc tách riêng phần khuôn mặt ra. Và lúc này nếu tôi muốn xóa các đa giác, tách riêng phần mặt ra và chỉ giữ lại những gì chúng ta muốn. Những gì chúng ta muốn giảm bớt, trong trường hợp này sẽ là phần còn lại. Không tính phần mắt, chúng ta cũng sẽ chừa phần mắt ra. Vì mắt là phần mắt cũng bị thay đổi. Đó là phần chủ yếu bị biến dạng, vậy nên ví dụ ở đây, phần này có lẽ là phần chúng ta quan tâm muốn giảm bớt. Chúng ta sẽ lại vào mục đối tượng, chọn giảm đa giác và tiếp tục. Ở mức 90%, 90%. Và chúng ta giảm, như các bạn thấy. Thực ra sự thay đổi không nhiều, và tôi cũng không khuyên các bạn giảm xuống sâu hơn mức 90%, vì nếu giảm xuống sâu hơn mức 90%, điều duy nhất bạn nhận được, ví dụ nếu tôi giảm xuống mức 70%, điều duy nhất tôi nhận được là hình khối của tôi sẽ bắt đầu bị biến dạng ngày càng nhiều hơn. Ví dụ như ở đây ta thấy các ngón tay đã bị thu nhỏ lại rất nhiều. Chúng kết thúc bằng một đầu nhọn, nên đối với tôi, như tôi đã nói, cá nhân tôi không thích chúng bị như vậy. Thậm chí ở đây các nút nhỏ từng có ở đây cũng đã biến mất. Phần chân thì đã bị teo nhỏ lại, nên đối với tôi, cá nhân, tôi không thích việc nó bị mất đi quá nhiều chi tiết như vậy. Phần hay ho nằm ở đâu? Điều tuyệt vời sắp tới là lúc này chúng ta đã từ mức 1000 với chỉ 10% mà chúng ta đã giảm từ con số 1600 lẻ mấy lúc ban đầu, chúng ta còn lại 1091 đa giác. Ngay từ đầu chúng ta đã giảm được 600 đa giác rồi. Làm thế nào để giảm thêm nữa? Đây là một mẹo. Nó không hẳn là giảm số lượng đa giác, mà đúng hơn là biến chúng thành hình 4 cạnh quát. Chúng ta sẽ chọn toàn bộ hình khối của mình, hoàn toàn toàn bộ, không quan trọng chúng đang nằm ở các đối tượng khác nhau hay đại loại thế. Chúng ta chọn toàn bộ hình khối và đi tới tab chọn Select và bên trong mục chọn đó, chúng ta chọn tùy chọn có ghi là biến thành hình 4 cạnh quát Danglet. Chúng ta sẽ nhấp chuột vào đó. Chúng ta cứ để tích chọn ở 3 ông này, Schematizion, Continuous UV và Continuous Normal, rồi bấm OK. Và nó thông báo rằng có 1200 hình 4 cạnh đã được tạo ra. Và xem này. Thay vì mô hình có quá nhiều hình tam giác ở đây, những đỉnh đối từ điểm này sang điểm kia, trong Pebble chúng sẽ biến thành các nếp gấp. Vậy nên nó biến chúng thành hình 4 cạnh mà không làm mất hay hy sinh chất lượng của mô hình. Các bạn có thể quan sát, phần ngón tay vẫn giữ nguyên hoàn toàn và phần chân cũng giữ nguyên hoàn toàn. Đó chính là những vùng chủ yếu mà chúng ta nhận thấy sự thay đổi. Chúng ta có thể làm việc này nhiều lần cho đến khi nó không tạo thêm hình 4 cạnh nào nữa. Chúng ta lại chọn tất cả, lại vào mục chọn và bấm vào biến thành hình 4 cạnh một lần nữa, và có thêm 17 hình 4 cạnh nữa được tạo ra. Nếu tôi làm lại lần nữa, chắc chắn nó không tạo thêm nữa đâu, vì không còn chỗ nào để tạo nữa rồi. Thêm một cái nữa và giờ thì nó đã hoàn toàn được biến thành hình 4 cạnh. Nếu chúng ta vào mục đối tượng, chúng ta vẫn giữ nguyên con số 1091 đa giác như lúc ban đầu, nhưng chúng ta lại quay lại vấn đề cũ. Ý tôi là tôi vẫn khẳng định, đối với những gì thực sự quan trọng với chúng ta, đó là làm các mô hình này bằng giấy, thì việc này đã là một sự giúp đỡ
rất lớn rồi. Từ đây chúng ta đã có thể xuất phần nếu bạn cảm thấy thế là đủ. Chúng ta có thể xuất mô hình này để bắt đầu. Quá trình mở mô hình unfold, nhưng ở đây việc này sẽ tùy thuộc vào mỗi người. Ví dụ, tôi thấy mô hình này đã quá hoàn hảo với lượng đa giác này rồi. Vì nó đã có thừa chi tiết rồi. Chất lượng không bị mất đi và việc làm nó cũng không phải là bất khả thi. Nếu các bạn nghĩ rằng mình cần giảm đa giác thêm chút nữa, chúng ta sẽ tìm đến công cụ canh X. Với siêu công cụ xóa EJC, và chúng ta sẽ bắt đầu loại bỏ các đa giác. Không phải đa giác mà là các đường chia đỉnh ở những nơi chúng ta không muốn có chúng. Ví dụ nhé. Chẳng hạn như phần chân. Ví dụ chúng ta sẽ bỏ cái này đi. Và bỏ cái này đi. Tương tự như vậy. Chúng ta phải bỏ cái này và bỏ cái này. Với công cụ này hoặc theo cách này. Vì mô hình này vốn đã có rất ít đa giác, nên thực sự là phần bản đồ hóa Mapim bắt đầu bị biến dạng. Do đó, đây chính là lúc chúng ta phải tìm đến nội dung video trước, vào phần Mapping để đi tới phần bản đồ hóa kết cấu. Chọn ví dụ như, để tôi bỏ chọn cái này đã. Vật liệu này là nơi chứa phần bản đồ hóa của bộ phận này. Hãy nhớ rằng vật liệu này chứa phần bản đồ hóa của ngón tay từng bị lỗi trước đó. Và tôi chọn bộ phận này, bộ phận đang gây ảnh hưởng cho tôi. Và tôi tìm kiếm bên trong phần bản đồ hóa của mình. Xem nó là cái nào, chính là cái này. Cái đang bị biến đổi. Và tôi chẳng biết làm gì hơn ngoài việc chỉnh sửa nó. Tôi chỉnh sửa theo cách này. Và như các bạn thấy ở đây, nó đã được sửa lại một chút rồi. Tất nhiên là sẽ phải chỉnh sửa thêm một chút nữa để làm cho các kết cấu khớp nhau đúng vị trí của chúng và không làm mất đi hay giảm chất lượng của phần bản đồ hóa. Và tôi vẫn khẳng định, ở đây tôi sẽ quay lại phần dựng hình bắt link. Và tôi vẫn khẳng định, tôi thích làm việc gấp nghìn lần khi thực hiện mô hình. Xử lý nó như thế này. Và không làm mất đi hay hy sinh chất lượng của phần bản đồ hóa. Như thế này. Để nó được như thế này. Cái này. Hơn là để nó thành ra thế này. Tất nhiên ở đây tôi cũng sẽ phải tiếp tục chỉnh sửa để cố gắng sửa lại nó một chút để trông nó không quá tệ. Vậy nên thực sự thì tôi sẽ không hy sinh quá nhiều các đá giác đâu. Tôi sẽ dừng lại ở đây. Và từ đây tôi sẽ chuyển thẳng sang Papercutter. Ở đây có lẽ không cần thiết lắm. Ví dụ như ở những chỗ này, có lẽ không cần thiết lắm. Việc bản đồ hóa vì chúng là những bộ phận có kích thước lớn hơn. Vậy nên có lẽ không cần thiết lắm. Chỉ là sẽ phải sửa đổi từng cái một. Sẽ phải xóa cái này đi bởi vì nếu các bạn nhớ thì ở đây có hai cái. Đường kẻ nằm ở đây nên nghĩa là ở đây có hai đỉnh. Sẽ phải thêm vào một đỉnh hoàn chỉnh. Để sau đó xóa những cái nằm ở phía sau. Cứ như thế với tất cả. Và từng cái một trong số những cái mà chúng ta xóa, thêm vào một cái hoàn chỉnh, để sau đó xóa cái nằm ở phía sau. Chúng ta thêm một cái hoàn chỉnh và xóa cái nằm ở phía sau. Vậy nên hiện tại tôi sẽ để nó như thế này để các bạn nhận ra
chúng ta sẽ loại bỏ cái cuối cùng này. Để các bạn thấy sự khác biệt giữa phần ở đây và ở đằng kia, chúng ta sẽ nhanh chóng đi lưu. Tập tin của mình lại, chúng ta sẽ lưu nó dưới dạng VQ2. Đặt tên là ghi dâu và lưu nó ở đây. Và lưu nó lại, sau đó chúng ta sẽ vào phần dự án và khảo sát. Ghi dâu, ghi dâu, ghi dâu, ghi dâu, tìm nó thật nhanh nào. Nó đây rồi, chúng ta mở nó bằng phần mềm Papercutter. Và ở đây, tôi sẽ cho các bạn thấy sự khác biệt giữa việc xóa và thay thế cát. Và không xóa, nếu các bạn nhớ thì ở phần này tôi đã xóa. Đỉnh từng bị cắt rời. Còn ở phần này tôi đã không thay thế chúng. Vì thế đây là nơi lộ rõ sự khác biệt. Điều này sẽ giúp chúng ta dễ dàng hơn rất nhiều trong các đường cắt, vì ở đây chỉ có một, ở đây có hai. Ở đây có một, và ở đây vì có cái này nên chương trình đã tự động tạo ra một cái khác. Tuy nhiên chúng ta vẫn tiếp tục giữ lại tất cả các đỉnh dạng 4 cạnh, tất cả các đa giác dạng 4 cạnh mà chúng ta đã tạo. Và chúng ta đã giảm được rất nhiều mà không làm mất đi chi tiết. Số lượng đa giác của mô hình này. Được rồi, tôi hy vọng chi tiết này chủ yếu đã được làm rõ. Đó là sau khi biến thành hình 4 cạnh, nếu muốn giảm thêm nữa, bạn sẽ phải tiến hành chỉnh sửa các đỉnh, thực tế là chỉnh sửa từng cái một. Điều này rõ ràng cũng đòi hỏi công sức, có lẽ nó sẽ giúp ích cho việc gấp, việc lắp ráp cuối cùng sau này. Nhưng chúng ta cũng cần phải bỏ một chút tâm huyết vào đó. Vào công đoạn gấp này. Và chúng ta hãy chuyển nhanh sang ví dụ thứ hai. Nó cũng không có gì khác ngoài việc tương tự như vậy. Và ở đây thì nó thực sự khá là phải vậy không nhỉ? Cực đoan, vì ở đây có rất nhiều đa giác. Ví dụ, cái này là toàn bộ nhân vật Deadpool đó, và sau đó còn có các bộ phận ở đây, phần khẩu súng, các thanh kiếm và tất cả những thứ còn lại. Chúng ta sẽ bắt đầu với Deadpool, phần mà chúng ta sẽ chỉ giữ lại. Giữ lại phần cơ thể Deadpool, gần như là khỏa thân. Và trong loại mô hình này, phần chúng ta thấy có nhiều đa giác nhất. Do độ chi tiết mà nó duy trì chính là ở khuôn mặt, vậy nên thực sự để giảm chúng ta sẽ thực hiện cùng một thao tác. Chúng ta sẽ vào phần dựng hình sau khi đã chọn đối tượng, chuyển đến tab đối tượng, chọn giảm đa giác. Chúng ta đang có 6.429 đa giác, vậy nên chúng ta sẽ giảm nó đi khoảng 80%. Chúng ta bắt đầu thôi. Hãy liều một chút và nhập vào mức 80%. Thôi tôi không thích rồi, ở mức 80% này. Như tôi đã nói, đã bảo với các bạn rồi, nó luôn là quá nhiều. Nên tôi không thích chút nào, nhìn phần mắt của nó kìa. Vậy nên, chúng ta hãy chuyển sang mức 90%. Tất nhiên ở đây không có một quy tắc cố định nào cả. Các bạn có thể tự mình thử nghiệm và nó cũng phụ thuộc rất nhiều vào mô hình mà bạn muốn giảm đa giác. Hoặc thậm chí nếu bạn muốn làm nó theo dạng low poly thì tất nhiên bạn sẽ phải giảm xuống thấp hơn nhiều so với mức 80% để nó ra dáng low poly. Áp lại kết cấu rồi cuối cùng là xuất mô hình ra, nhưng hiện tại ở đây, hãy chọn mức 90% từ 6.429. Chúng ta sẽ hạ xuống còn 5.700. Chúng ta sẽ giảm bớt khoảng 500 đa giác, nhiều hơn 500 đa giác một chút. Và chúng ta giảm, trông nó nguyên vẹn hơn rồi đó. Tức là trông nó có vẻ có hình khối rõ ràng hơn. Và tương tự như vậy, chúng ta sẽ chuyển sang chọn tất cả và biến nó thành hình 4 cạnh. Nó đã tạo ra 5.247 hình 4 cạnh, sau đó chúng ta lại chọn tất cả. Một lần nữa, thực hiện lại việc biến đổi, thêm 39 cái nữa.
Chúng ta lại chọn tất cả và biến đổi thành hình 4 cạnh. Thêm một lần nữa, thêm 2 cái nữa, vậy nên ở đây mô hình đã được biến thành hình 4 cạnh hoàn toàn. Dựa trên kinh nghiệm của các bạn hãy nói cho tôi biết xem liệu có thực sự nghĩ là không thể làm một mô hình từ trạng thái này sang trạng thái này hay không. Vì thực sự điều này sẽ giống như một cực hình thực sự để gấp và cắt các mảnh. Nhưng cuối cùng thì việc đạt được kết quả này đã là rất nhiều rồi. Vì đây là một mô hình lớn hơn, chi tiết hơn, có nhiều đa giác hơn. Nó có thể được giảm thêm nữa bằng cách loại bỏ các đỉnh một cách độc lập. Ngoài ra mô hình này, tôi có ý định làm nó theo kích thước thật, vậy nên thực ra nó sẽ không ảnh hưởng đến tôi nhiều lắm nếu nó mất đi những chi tiết quá nhỏ. Do đó, ở đây tôi sẽ tìm đến như tôi đã nói với các bạn, công cụ cạnh x và tôi sẽ bắt đầu loại bỏ bớt đa giác. Bắt đầu loại bỏ các đa giác mà tôi thấy không cần thiết lắm, chính là những cái này. Những cái này, cái này, cái này. Những cái này, kiểu như vậy đó. Từng cái một. Và đừng quên, như tôi đã dặn, đừng quên việc sau đó phải tạo những cái mới và xóa những cái kia đi. Vì nếu không thì việc này chẳng có ý nghĩa gì cả. Chẳng có ý nghĩa gì khi loại bỏ chúng vì phần mềm Papercusa sẽ lại tự động thêm chúng vào lại cho bạn. Ở đây tôi sẽ loại bỏ chúng, tất nhiên là mọi thứ sẽ bắt đầu bị biến dạng. Các bạn thấy rồi đó, nó có một cái lỗ ở kia kìa. Nhưng ngay khi chúng ta thêm chúng lại vào, ở đây chúng ta sẽ tắt hết phần Continue CD. Ngay khi chúng ta thêm chúng vào lại, nó bắt đầu lấy lại hình dạng bo tròn của nó. Tất nhiên là chúng ta cũng sẽ phải làm việc đó rõ ràng khi đang phát triển mô hình. Ý tôi là ở đây nhìn nó có vẻ tròn trịa hơn vì chính xác là nó có nhiều đa giác hơn, còn ở đây nhìn nó vuông vức hơn. Nên chúng ta sẽ phải tự mình bo tròn nó khi lắp ráp mô hình bằng giấy và làm nó như vậy. Và các bạn sẽ tự quyết định xem mình có muốn làm ví dụ như toàn bộ phần này ở đây hay muốn biến nó thành một mảnh duy nhất từ đây đến tận đây. Vậy nên các bạn sẽ tự xem xét, nó sẽ phụ thuộc vào kỹ năng mà bạn có trong việc loại bỏ bớt các đa giác. Và cái này, tôi đã thực hiện nó. Và chỉ giảm duy nhất nếu các bạn nhớ là đối tượng được chọn và đối tượng đó thuộc về số 1. Nếu tôi thêm tất cả các đối tượng còn lại vào, thì những cái này vẫn chưa được giảm số lượng đa giác hay biến thành hình 4 cạnh. Vậy nên chúng ta cũng sẽ phải giảm chúng đi. Chúng ta hoàn toàn có thể biến chúng thành hình 4 cạnh, đúng vậy. Tất cả cùng một lúc luôn, việc đó thực ra không gây ảnh hưởng gì cả. Chúng ta biến đổi tất cả cùng lúc, có 10.000 hình 4 cạnh được tạo ra. Và một lần nữa chúng ta chọn tất cả. Biến đổi tất cả cùng một lúc. Và tôi thấy rằng những mảnh duy nhất ở đây mà có thể là không nằm trong đó, chính là những mảnh ở phần khẩu súng. Những cái này thực sự rất nhỏ. Những mảnh này, ở đây chúng ta cũng sẽ phải loại bỏ một số đỉnh như cái này và cái này. Vậy nên chúng ta sẽ phải tiến hành cái này. Nếu các bạn nhìn kỹ thì nó còn có một phần khác. Tất cả những cái đó chúng ta cũng sẽ phải tôi sẽ phải loại bỏ nó. Tức là thực sự thì nó chẳng có tác dụng gì. Không ai đi ngó vào xem bên trong nó có gì, xem nó có các kết cấu này không. Những cái nằm bên trong nòng súng. Vậy nên một khi tôi làm mô hình thì tôi sẽ phải loại bỏ nó đi. Và điều duy nhất còn lại là kiểm tra lại toàn bộ những cái này vì các nếp gấp này. Nếu các bạn muốn làm chúng thì vẫn làm được thôi. Nhưng thực ra phần mềm Papercusa sẽ đánh dấu chúng rất nhỏ. Vì thế chúng ta sẽ phải loại bỏ một số đỉnh ở phía trong kia. Phải đi kiểm tra lại toàn bộ các nếp gấp.
chủ yếu là những nếp gấp nhỏ nhất. Để xóa chúng đi. Để xóa chúng đi, cái này không dùng, cái này không dùng. Cái này giữ nguyên như vậy. Tạo cho phần khuôn mặt ở đây một hình dáng thanh thoát hơn một chút. Cứ loại bỏ bớt các đa giác và thêm chúng vào khi cần thiết. Di chuyển chúng, và thế là tạo cho khuôn mặt một hình khối thanh thoát hơn một chút. Để công đoạn mở mô hình không tốn quá nhiều công sức. Thực ra thì tôi thấy rằng để làm mô hình và với kích thước của nhân vật này, chính xác là đáng nói riêng. Về nhân vật này thì tôi thấy nó có kích thước tốt và có một lượng đa giác vừa vặn. Ở phần bàn tay và cái này thì chắc chắn sẽ phải giảm đi để nó có được một độ chi tiết tốt, và cuối cùng mô hình giấy sau khi ráp xong trông sẽ rất là ấn tượng. Tôi xin nói lại lần nữa, tôi khẳng định mình là một người cuồng chi tiết trong các mô hình này, vậy nên tôi nghĩ rằng tôi sẽ thấy ngạc nhiên hơn khi nhìn thấy một mô hình hoàn thiện mà vẫn giữ được toàn bộ cái hồn của nó, giữ được toàn bộ các nếp gấp của cơ thể, mọi thứ đều như vậy. Dù cho việc đó có làm chúng ta mất nhiều thời gian hơn một chút, dù mất nhiều thời gian hơn một chút thì tôi vẫn thích làm theo cách đó hơn. Nhưng được rồi các bạn, mẹo nhỏ là như vậy đó. Thứ mà các bạn đã liên tục yêu cầu tôi. Mẹo nằm ở đó, tôi hình dung là nó chắc chắn sẽ giúp ích được cho các bạn. Nó sẽ giúp ích rất nhiều để các bạn làm mô hình của mình, giúp việc mở mô hình trở nên dễ dàng hơn cho các mô hình của bạn. Và, tức là vào lúc này không còn cách nào khác ngoài việc phải bỏ công sức ra làm để giúp cho việc mở mô hình sau này trở nên dễ dàng hơn. Hiện tại thì chỉ có vậy thôi, về phần tôi thì thế là hết. Hy vọng video này rõ ràng, dễ hiểu và trên hết là hy vọng nó có ích cho các bạn, chủ yếu mang lại giá trị cho mọi người. Và các bạn đừng quên đăng ký kênh nhé, đừng quên tặng tôi một lượt thích like. Chúng ta đã vượt qua con số 200 người đăng ký rồi, điều đó thật tuyệt vời. Tôi hy vọng sẽ nhận được nhiều và nhiều sự quan tâm hơn nữa từ các bạn. Hy vọng ngày càng có nhiều người hứng thú với bộ môn này. Các bạn cũng hãy giúp chia sẻ nó đi nhé. Hãy rủ bạn bè của mình cùng tham gia giải trí và giết thời gian bằng cách làm các mô hình này. Các bạn biết là nó rất thú vị mà. Và không có gì nữa đâu các bạn. Chúng ta sẽ tiếp tục lắp ráp và tiếp tục phát triển nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Tạm biệt. Nếu bạn thích video này, đừng quên tặng tôi một lượt thích thật to, đăng ký kênh và đón xem các video khác của tôi nhé. Hẹn gặp lại lần sau.